Hi friend, today I would like to share with you about a topic of sovereignty. What is the best definition of sovereignty? The quality of state being sovereign, of having supreme power or authority. The state of dominion, power or authority of sovereign. Royal rank or position. Royalty, supreme or independent power or authority in government as a possessed or claimed by a state or community. What is an example of sovereignty? So use sovereignty in a sentence. Sovereignty is the authority to govern a state or a state that is self-governing. An example of sovereignty is the power of king to rule his people. What is the concept of sovereignty? Sovereignty in political theory, the ultimate sole oversee or authority in the decision-making process of the state and in the maintenance of order, derived from the Latin superventus to the French souveraineté. The term was originally understood to mean the equivalent of the supreme power. What is sovereignty important? Sovereignty is important because human freedom is important. Sovereignty is an expression of what is and what is an individual freedom as applied to the given nation. Sovereignty cannot be engineered. What are the attributes of sovereignty? The current notion of state sovereignty contains four aspects consisting of territory, population, authority, and recognition. Where does sovereignty come from? A holder sovereignty derives authority from some mutually acknowledged source of legitimacy, natural law, a divine mandate, hereditary law, a constitution, even international law. In a contemporary era, some body of law is ubiquitously the source of sovereignty. What makes a state sovereign? A sovereign state is a state with borders where people live and where government make law and talk to other sovereign states. The people have to follow the law the government make. Most sovereign states are recognized, which means the all sovereign states agree that it's really a sovereign state. What are the sovereign rights? Sovereign rights refer to a legal right possessed by a state or its agency, and it enables a state to carry out its official function for the benefit of public. Sovereign right is distinct from a patent proprietary right because the proprietary right may be possessed by a private person. What is sovereignty in simple words? Sovereignty is the right of a government to have complete control over its area. The present meaning of sovereignty is said to come from the Peace of Westphalia, an agreement between the ruler of Europe in 1648, which said no one should try to help break up one sovereign government into more than one. Is the U.S. a sovereign nation? He's talking about the people ruling and each nation ruling themselves. In the U.S., this concept dates back to the nation founding. The Declaration of Independence asserts that government derives from its power from the consent of the governed. If the U.S. voters elect leaders to whom they grant the power. What is sovereign power? Sovereignty is a political concept that refers to dominion, power, or supreme authority in a monarchy. Supreme power resides in the sovereign or king. In a modern democracy, sovereign power rests with the people and exercised through representative bodies such as Congress or Parliament. How do you become a sovereign nation? Number 1. Step 1. Declare independence. To establish a new country, the country must first satisfy the international law rule that all free countries generally acknowledge and follow set forth of the
Video Convention on the Right and Duty of States, adopted in 1933. Step 2. Gain recognition. Step 3. Join the United Nations. Remember, subscribe to see the next video. Thank you. Chào các bạn, hôm nay tôi muốn chia sẻ với các bạn về một đề tài của chủ quyền. Có định nghĩa tốt nhất về chủ quyền là gì? Chất lượng hoặc trạng thái của chủ quyền. Hoặc có quyền lực tối cao, địa vị, quyền thống trị, quyền lực hoặc quyền lực của một chủ quyền. Cấp bậc hoặc chức vụ của hoàng gia, tiền bản, quyền lực tối cao và độc lập hoặc quyền lực trong chính phủ như được sở hữu hoặc tuyên bố bởi một nhà nước hoặc cộng đồng. Một ví dụ về chủ quyền là gì? Sử dụng chủ quyền trong một câu dân từ. Chủ quyền là quyền quản lý của một nhà nước hoặc một nhà nước tự quản. Một ví dụ về chủ quyền là quyền lực của một vị vua cai trị dân tộc mình. Khái niệm của chủ quyền là gì? Trong lý thuyết chính trị, giám sát tối cao hoặc quyền hạn trong quá trình ra quyết định của nhà nước và trong việc duy trì trật tự, bắt nguồn từ các siêu anh hùng Latin thông qua sovereignty của Pháp. Thuật ngữ này ban đầu được hiểu là tương đương với sức mạnh tối cao. Tại sao chủ quyền quan trọng? Chủ quyền rất quan trọng vì tự do của con người là quan trọng. Chủ quyền là sự thể hiện của cái gì và cái gì không tự do cá nhân như được áp dụng cho quốc gia nhất định. Chủ quyền không thể được thiết kế. Các thuộc tính của chủ quyền là gì? Khái niệm hiện tại của chủ quyền nhà nước bao gồm 4 khía cạnh, bao gồm lãnh thổ, dân số, thẩm quyền và công nhận. Chủ quyền đến từ đâu? Một người nắm giữ chủ quyền có được quyền lực từ một số nguồn hợp pháp, được thừa nhận lẫn nhau. Luật tự nhiên, một mệnh lệnh thiêng liêng, luật di truyền, hiến pháp, thậm chí luật quốc tế. Trong các thời đại đương đại, một số quan pháp luật có mặt khắp nơi là nguồn chủ quyền. Điều gì làm cho một chủ quyền nhà nước? Nếu quốc gia có chủ quyền là một quốc gia có biên giới nơi người dân sinh sống và nơi một chính phủ đưa ra luật pháp và nói chuyện với quốc gia có chủ quyền khác. Người dân phải tuân theo luật pháp mà chính phủ đưa ra. Hầu hết các quốc gia có chủ quyền đều được công nhận. Điều đó có nghĩa là quốc gia có chủ quyền khác đồng ý rằng đó là thực sự là một quốc gia có chủ quyền. Quyền chủ quyền của tôi là gì? Một chủ quyền đề cập đến một pháp đúng, sở hữu của một nhà nước hoặc cơ quan của nó và cho phép một nhà nước để thực hiện các chức năng chính thức của mình cho các lợi ích của cộng đồng. Sovereign đúng là khác biệt với các độc quyền nhất định quyết quyền vì những sở hữu quyền có thể được sở hữu bởi các cá nhân. Chủ quyền trong những từ đơn giản là gì? Chủ quyền là quyền của một chính phủ của toàn quyền kiểm soát khu vực của mình. Ý nghĩa hiện tại của chủ quyền được đạt xuất phát từ Hòa bình Westphalia, một thỏa thuận của những người cai trị châu Âu năm 1648 nói rằng không ai nên cố gắng chia sẻ một chính phủ có chủ quyền thành nhiều hơn một. Mỹ có phải là một quốc gia chủ quyền không? Anh ấy nói những người cầm quyền và mỗi quốc gia cầm quyền chính họ. Trong Hoa Kỳ, khái niệm này ngày trở lại để các quốc gia thành lập. Tuyên ngôn độc lập khẳng định rằng các chính phủ bắt nguồn từ quyền lực từ đồng ý của chính quyền. Ở Hoa Kỳ, cử tri bầu các lãnh đạo mà họ trao cho quyền hạn này. Quyền lực có chủ quyền là gì? Chủ quyền là một khái niệm chính về đề cập đến quyền lực thống trị hoặc quyền lực tối cao. Trong một chế độ quân chủ, quyền lực tối cao nằm trong chủ quyền hay vua. Trong các nền dân chủ hiện đại, quyền lực của chủ quyền thuộc về người dân và thực sự thi thông qua các cơ quan đại diện như quốc hội hoặc quốc hội. Làm thế nào để bạn trở thành một quốc gia chủ quyền? Thứ nhất, tuyên bố độc lập để thành lập một quốc gia mới. Trước tiên, quốc gia này phải đáp ứng các quy tắc luật pháp quốc tế mà tất cả các quốc gia tự do thừa
thường thừa nhận và tuân theo Công ước Montevideo để quyền và nhiệm vụ của các quốc gia được thông qua vào năm 1933. Bước 2. Đạt được công nhận. Bước 3. Tham gia Liên Hợp Quốc. Nhớ subscribe để xem video kế tiếp. Cảm ơn.